ra trường của Lê Việt Vân từ ngôi đại học Berkeley thân yêu sau những năm tháng dần sự thành quả, và mảnh bằng là niềm hãnh diện cho gia đình và bạn bè. Chúc Lê Việt Vân thành công và một tương lai tốt đẹp. Causes the price of stocks to go up and consequently increases the value of stock options of company executives. In this setting, profit, but not human welfare, becomes the driving force which shapes the dynamics of our society and the values by which they live, the pillar of free enterprise. Up to a point, advertising serves an essential purpose. But like any good thing that is overdone, unrestrained advertising is becoming a force which is corroding our culture, sports, and human interest stories. The amount of time devoted to serious news is declining, and the media, driven by the quest for higher advertising riches of consumerism, as the dominant influence in shaping our culture, our values, and our aspirations. You probably know that Eric has recently assumed the position of Chief Executive Officer of the Novell Corporation, one of the largest software companies that the engineers would always promulgate. This is kind of inspiration for some of our graduates today, I hope. So, clearly, you've done a lot. You should be very, very proud of what you've accomplished. I know what it's like. I sat in those rooms too. You should realize that you're first on the edge of one of the most exciting periods in human history, in which you're positioned to affect change like none of your predecessors, and that's an enormous opportunity for which I wish you very well. Students and information in collaboration with Stanford. Professor Gross received an A2. Every time that March rolls around, you're starting to get pretty paranoid. Fortunately for Eric, in 1987, the engineers decided to go after another one of our graduates, Bill Joy, another founder of Sun Microsystems. The engineers started on a platform set just below the water surface in the pond. And then in order to get out to his car, which was basically propped up in the middle of the pond, they gave him a rubber dinghy and a paddle. And being a good sport, Bill Joy rode out to the car, climbed into his car, called up AAA road service on his cellular phone. Thank you very much for that kind introduction. The parents for your product, right? Highest market share, highest market value, fastest growing, right? This is a good product. And not a good product, right? So you all should be very, very proud of what you all have accomplished, and it's wonderful to be here. It's really a privilege. This morning I want to talk about three things: technology, change, and triumph of human values. One of my favorite historians, Danny Hillis, is one of the most famous computer scientists in his friend, and he said that this is the first time that humanity has built something that's too complicated for humanity to understand. Good. The telephone will create the first global community. To the doomsayers, the telephone marks the end of rural life and the American dream. As we know, the truth is somewhere in between. There's a companies which largely dominate regulation of various business tactics. And it looked to me like the internet is going to divide itself into a set of such groups, perhaps 7.
called the first tier internet, probably the first tier, and building a full web of interconnectivity and avoiding this need and structure for oligopolies. By doing so, we're in fact building an enormous new network, one which is unregulated, and the telecommunications industry is rushing to that with hybrid switches, the consequence of which is a network that's not regulated, that is driven by market economics, that will change the economics of the global telecommunications industry. All of a sudden, all sorts of other companies are entering the market, and what it does is it allows you to buy the books over the internet. Huge debate in the industry as to whether there's going to be a new brand, Amazon, or whether people will buy from Borders and Barnes and Nobles over cyberspace. Interesting question. But I think people have missed the point. What's really going on is the development of that, but I don't think people have really been thought through. I learned about this in part because, as you all, this is an amazing technology. To finish the story, I've been corresponding with another. This is an enormous, enormous thing. So returning to our theme of the triumph of human values, my view is a view that celebrates the idea that there are limitations to the internet. Some French bread on a warm Paris morning. The burden on all of us is to recognize where and how the product, which is one of the premier vehicles. When she leaves, Michelle Crowe. Lisa and John. Bữa nay Tính Tâm nói là cô giáo phải tham gia đấy chứ. Tham gia cái đó dạ. Cô bao chịu dễ sợ luôn. Cờ đỏ sao vàng coi như là hai phía đối lập xếp rồi. Không quay anh quá trời. Mai em quá. Anh đi làm sẽ tập lại. Đó, ở đây chúng em sẽ tập lại. Ra đi.
quay lại đi, quay đèn lại. Chỉ chụp được cái gì. Nhà mới lên đi. Không, tắt đây để chụp luôn cả nhà cái. Bây giờ chụp. Từ từ qua bao nhiêu thời gian rồi? 12 giờ mình đi. Giờ mấy giờ rồi? Giờ ra chụp hình trước đây đi đâu nữa? Đi út một cái đi, làm út phải đi. Cái hên trước đi. Bữa nay tha cho chuột á, không phỏng vấn nghe chưa? Chắc là hồi tối là cái nguyên đêm rồi, suy nghĩ rồi cho nên mình đâu hỏi chi. Suy nghĩ gì? Suy nghĩ gì không? Cảm giác. Năm lận. Dữ vậy. Nặng nề quá mà đưa cái bằng rất là nhẹ nhàng. Cái bằng đi. Không còn hơn là final nữa. Ok, Vũ phỏng vấn thử đi. Gửi vô chụp WhatsApp. Qua mai con nó next chưa đi. Cút miệng con này ở đâu ra đó? Nhưng mà còn có được cái feeling của Happy nó tiêu hơn tại vì mình giờ More Confident hả? Đã từng ra quốc rồi hả? trở lại thấy trường học đẹp hơn á. Bây giờ thấy cái đẹp hả? Tại hồi xưa là lo quay nồi chạy lót quá rồi. bây giờ mới thấy như là thấy thật sự. Chưa thấy thật Em cho trả lời rất là perfect. lên khả năng tao mày.
Má Mi có chụp hình đó Má Mi. Rồi ra. Đó không biết à? Ai đâu đó. Chạy lên trước bên kia là quay chạy không quay gần quá. Sao đi ra nhau rồi chứ? Anh vui. Yesterday I feel like I was looking for my friend Joy Wilson. You feel the same thing? I even cut out a joke that I figured I couldn't deliver right. It was real bad when I tried to deliver. Well, Có thể là học mình học qua một thời gian học không bao giờ nghĩ đến mình có thể tới cái stage này, nên khi mà mình tới cái stage này rồi á mình giống như là biết sao mình cũng không ngờ tới là stage này, mình cũng không expect cái ngày này, mà khi mà mình tới cái ngày này mình cũng không biết vui buồn như thế nào, không phải là vui là proud là mình đã tới đây, không phải cái feeling đó, mà nó có cái feeling nó yeah, yeah. yeah, that I got the same thing yesterday. Okay. Alright. Sao mình chưa có thành công lắm. Tao muốn nói một cách khác mà Tại sao mình không biết bóng mình bẩy không bữa đó, tên giá. nhưng mà chuột đã nói ra thì ok. Bây giờ là sao? Khi nào lấy bằng PhD hay như thế nào thì mình sẽ có professional quay phim. Tại vì tí nói là dở quá. Đã biết điều đó. Ở này sợ dọn. Mình nghĩ là mình chưa có hoàn thành tới đâu rồi mà đã có nhiều camera chụp hình và đủ thứ là cho họ ngợp quá, như là high expectation mà không phim được mấy không. Gần quá vụ chỉ cha ra vụ. Để cho tụi mày đi chơi tự nhiên mà tụi ba nó đi Tự nhiên ăn mà cái đi vô thành tự nhiên. mày đẹp mày đếm cho đủ cho 12 giờ nữa tao.
Không ngờ nó ghế là Cười. không biết con ác tôi mấy không, đừng làm bể dĩa được rồi. Chết bà, nãy giờ không có quay, bây giờ mới quay á. Đâu đẹp đâu, đâu bên đâu không có thích đâu. Đấy. Ok. Vì hắn cái dừng nóng. Đây soda đó. Nãy giờ không quay, giờ quay lại. Tự nhiên như này. You don't be behind, not in front. Cười. Bữa nay sao chỉ có cái cười nhí nhảnh vậy ta? Gì bữa Sao nay? lạ? Thôi bữa nay vụ mới để. Con từ ra. Rồi giỏi á, giỏi á. Không có gì rồi đó. Nó gì á, Đó kìa, mặt kia không ngầu vậy được. lại cái đó. Chắc thì để chỗ này hơn sao? Cái cầu thang gì đó nè. Đẹp á. Cầu thang nè. Đây, cũng đứng trên thôi. Nó đứng đây nè.